Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề là tìm kiếm dữ liệu từ Sheets. Các bạn có thể vào cái sheet link file và chúng ta quét mã QR code để chúng ta tải file về tham khảo. Thì các bạn đã hỏi tôi về cách để chúng ta tìm kiếm tên của các ngày. Ở đây chúng ta có một cái file là danh sách điểm danh của các học viên, thì chúng ta sẽ làm sao chúng ta để gắn các ngày này vào. Ví dụ như ngày 5 tháng 6 thì chúng ta sẽ lai lập tìm bên ngày 5 tháng 6 điểm danh. Và nếu ví dụ như Phạm Trung Kiên là chúng ta có tên điểm danh là X, là người cũ đi học, thì bên sheet này nó cũng phải là ngày 5 tháng 6 nó sẽ là gắn ký tự X vào trong này, và tiếp tục như vậy cho đến ngày cuối cùng của cùng. Thì làm sao nếu trong các sheet thì có, thì ở đây các bạn đã sử dụng cái hàm VLOOKUP, và chúng ta tìm trả về mảng là từ B3 đến B. Thì hạn chế của nó là chúng ta cần phải nhập lại cái tên sheet và lấy tên sheet này, thì nó có một hạn chế như vậy. Thì để giúp các bạn sử dụng một công thức, ở đây chúng ta cần phải kéo ra nhiều công thức, chúng ta phải copy, chúng ta kéo thì nó cũng vẫn không được, phải điều chỉnh. Thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng một công thức để chúng ta trả về một mảng như vậy. Ở đây tôi đã sử dụng các công thức là các hàm như sau: một là Amwrite Formula, thứ hai là if error, và thứ ba là Baycun, thứ năm đó là hàm lambda. Hàm lambda này của hàm Baycun. Thứ sáu là hàm VLOOKUP, thứ bảy là indirect, và thứ 8 là test. Thì tôi sẽ hướng dẫn từng bước các bạn để cách làm việc để trả về với một mảng như vậy. Thì đây đầu tiên chúng ta sẽ bỏ đi, và tôi sẽ giới thiệu các bạn là các bạn có rất là nhiều sheet trong này. Mẫu sheet tương ứng với một cái ô trong này là tên sheet, thì chúng ta muốn kiểm tra về để trả về danh sách của các bạn. Thì đầu tiên chúng ta cần phải sử dụng là công thức mảng, đó là công thức mảng. Công thức đầu tiên chúng ta sử dụng Baycun đi cho nó dễ. Baycun chúng ta đặt tên sheet là từ C2 đến CA2. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng hàm lambda. Chúng ta đặt tên này là tên sheet cho nó chúng ta dễ theo dõi. Tiếp theo là chúng ta sử dụng VLOOKUP để chúng ta tìm kiếm. Nó khi nó trả về, chúng ta gắn giá trị của sheet xong, chúng ta sẽ trả về là từ bên B3 đến B. Sau đó chúng ta cần phải gắn với lại sheet nào, cái mảng của sheet nào, thì chúng ta sử dụng cái hàm indirect để chúng ta lấy dữ liệu từ sheet đó. Indirect đó, chúng ta thấy indirect. Sau đó là chúng ta lấy indirect, chúng ta cần phải lấy là tên sheet. Đó là chúng ta tên sheet là chúng ta đã đặt tên tại cái hàm lambda là nó là sheet. Chúng ta đã đặt tên ở đây rồi, cho nên chúng ta là lấy là sheet. Sau đó là chúng ta sẽ gắn với giá trị của nó, với là cái mảng chúng ta cần lấy, đó là từ. Chúng ta chú ý đây là chúng ta có cái tên sheet này, chúng ta phải gần dấu thân này. Sau đó là chúng ta lấy từ B7 đến C100. Ở đây là B7 đến C100 là chúng ta chú ý nó là từ B7 đến C100, là chúng ta gắn với giá trị đây là từ B7 đến C100. Chúng ta lấy hai cái cột này để chúng ta sử dụng cho hàm VLOOKUP. Thì C7 đến B100, sau đó là chúng ta được cái mảng của hàm trả về của hàm VLOOKUP, thì chúng ta cần tìm giá trị của cột thứ hai, và giá trị 0 là tìm chính xác. Sau đó chúng ta khóa lại của cái mảng của hàm VLOOKUP xong, khóa mảng hàm VLOOKUP xong, chúng ta khóa mảng của hàm lambda, và tiếp theo hàm lambda chúng ta khóa của hàm Baycun. Chúng ta enter. Chúng ta chú ý khi chúng ta enter nó vẫn có lỗi do cái hàm indirect nó hiểu cái số ngày là
ngày, ví dụ ngày 5 tháng 6 năm 2023 nó hiểu là số 4 giá trị là 45.082 như vậy, nhưng mà ở đây nó là một test, cần hiểu là một test, cho nên chúng ta phải chuyển về tên sheet cái ngày của tên sheet này, cái ngày của này là một test, cho nên chúng ta phải sử dụng là test của tên sheet. Tên sheet là chúng ta phải cần chuyển về nó về định dạng là day min year. Đó, sau đó chúng ta khóa lại còn tên, chúng ta enter, chúng ta thấy nó đã trả về là đúng kết quả của ngày đó, nhưng mà chỉ mới dòng một dòng của phần trung kiên. Nhưng mà ở đây với laptop chúng ta sử dụng là cái từ B3 đến B, cho nên nó là một mảng, cần trả về mảng thì chúng ta phải nhập công thức mảng, chúng ta enter là chúng ta có thể nhập công thức mảng, là chúng ta thấy được kết quả là như vậy. Thì đó, qua đó chúng ta có thể thay công thức mảng bằng hàm index, nó vẫn trả về đúng, và về index nó là trả về mảng. Đó, chúng ta chú ý cái chỗ này, chúng ta có thể thay nó bằng index, nó vẫn trả về mảng đúng như vậy. Thì tôi đã hướng dẫn các bạn cách tìm kiếm dữ liệu từ nhiều sheet để chúng ta có thể trả về kết quả. Thì hy vọng rằng qua cái video này nó sẽ giúp ích cho các bạn trong cái việc tìm kiếm. Thì nếu các bạn có vấn đề gì thắc mắc, các bạn có thể để dưới bình luận comment để tôi có thể giải đáp cho các bạn. Một lần nữa xin các bạn cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn thấy hay, xin các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn các bạn.